Trong phòng thi đại học im ắng đến nghẹt thở, tôi, Lâm Như Nguyệt, đang chăm chú viết nốt những dòng cuối cùng của bài luận. Phía đối diện, Lâm Nhã Hy, chị gái song sinh của tôi, ngẩng lên nhìn chằm chằm, nở một nụ cười khẩy. Ra vẻ nữa đi, dù gì những thứ thuộc về mày, cũng sớm thuộc về tao thôi. Tôi khựng tay lại một giây, nhưng rồi vờ như không nghe thấy. Nhã Hy, vẫn thế, ánh mắt đầy thù hằn ẩn dưới vỏ bọc dịu dàng mà ai cũng tin là thật. Thay, chuông báo hết giờ thi vang lên, cắt ngang mạch suy nghĩ. Tôi vừa kịp đặt bút xuống thì ai là Lâm Như Nguyệt? Giọng thầy Tống, giám thị chính, cất lên, phá tan sự yên lặng. Có chuyện gì vậy thầy? Cô Lưu hỏi, ngạc nhiên. Có người tố cáo Lâm Như Nguyệt gian lận trong phòng thi. Không gian rơi vào một tràng xôn xao hỗn loạn. Hả? Gì cơ? Lâm Như Nguyệt gian lận á? Không thể nào. Trước giờ học giỏi thế, chẳng lẽ toàn là giả? Đúng là giỏi diễn thật. Tôi chết lặng, đầu óc quay cuồng. Ai tố cáo tôi? Tôi chưa từng làm điều gì sai. Là ai? Cả lớp im lặng, chuẩn bị làm bài thi tiếp theo. Giám thị 2 lên tiếng.